Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu lại những mẫu whisky lần trước mình đã giới thiệu với các bạn nha. Thì mình ở đây mình có một hộp nha. Đầu tiên là mình có một bạn này nè, bạn này chắc là các bạn sẽ biết này, bạn trái tim đang vỡ. Đó, bạn này cũng rất mềm luôn. Nha, đến bạn tiếp theo là bạn cơm lám. Bạn này thì không có chậm tăng nha, chỉ mềm thôi nha các bạn. Tiếp theo là đến bạn bánh sữa. Bạn này cũng vậy nha. Thì mình cũng có bán Squishy ấy. Squishy giấy này nè thì là 1.000 mình bán là được 2 bạn này nha. Bạn nhỏ thì 1.000 2 bạn, còn bạn to thì 1.000 một bạn nha mọi người. Rất đã luôn á. Tiếp theo mình có hai bạn gọi là bạn đậu đây nè, một bạn nhỏ một bạn to, rất đã luôn nha. Tiếp theo á, mình giới thiệu với các bạn là bạn Christy cỡ vừa nhá. Đây nha, mình có bạn gấu nâu, không người điều khiển tao đâu. bạn này cũng rất chậm tăng luôn. Rồi tiếp theo để bạn bàn thầu, mình gọi bạn này là bạn bàn thầu nè mọi người. Bạn này mềm và chậm tăng lắm. Tiếp theo là đến bạn sữa, đây nè. Bạn này chỉ mềm thôi nha. Còn đây là bạn cơm nắm nè. Bạn này cũng giống một bạn nhỏ lần trước, nhưng mà bạn này thì bạn đấy mềm và chậm tăng hơn nha. Giờ thì mình sẽ giới thiệu với các bạn là Squishy khổng lồ mà mình tự làm, nhưng mà chắc là các bạn sẽ làm đâu. Đây nè. Rất chậm tăng luôn. Bạn này là bạn sô cô la 4 vị nha mọi người. Tiếp theo đến bạn đào tiên. Bạn này chỉ mềm thôi nha. Chỉ mềm thôi nha mọi người. Tiếp theo đến bạn sô cô la chảy. Ở video lần trước thì mình giới thiệu sơ qua thôi nha mọi người. Đây nè, video lần trước là mình chỉ có một bạn hạt đậu thôi, còn lần này là mình có tận 2 bạn hạt đậu liền nha. Rồi nha, đây là tổng tất cả Squishy mà mình đã mua được nha mọi người. Đây nè, ở đâu mình đã làm được nha. Thì giờ video của mình cũng đã quá dài rồi, thì hẹn gặp lại vào những ở video sau. Các bạn nhấn like, share và subscribe cho kênh của mình nha. Bye bye.